Đối với anh em làm về điện tử chuyên sâu thì một cái máy hiện sóng là một thiết bị cực kỳ quan trọng. Tuy nhiên với những cái máy hiện sóng thông thường thì nó khá to và giá thành nó khá đắt. Nhưng trên tay của mình đây, một chiếc máy hiện sóng oscilloscope rất nhỏ gọn nhưng giá thành cực kỳ dễ chịu luôn và ai cũng có thể sắm được. Mã của con này đó là DPOX180H. Đây là một cái sản phẩm của thương hiệu Fujitsu. Và các bạn có thể nhìn thấy chiếc máy này được trang bị màn hình phốt pho. Màn hình phốt pho là một cái màn hình cực kỳ quan trọng để trang bị trong các cái máy hiện sóng cao cấp. Nó cho ra cái chất lượng hình ảnh sắc nét chính xác hơn rất nhiều. Và chút nữa mình sẽ cho các bạn thấy được cái màn hình phốt pho nó khác với màn hình thông thường như thế nào. Các bạn có thể thấy đây, chiếc máy này đo tần số lên tới 180 MHz là thoải con gà mái để đáp ứng các cái công việc điện tử hàng ngày của các anh em. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem với một chiếc máy nhỏ gọn như thế này nó có thể thay thế các cái ông già oscilloscope cổ lỗ sĩ hay không nhá. Đây, một quyển hướng dẫn sử dụng này, 2 dây đo luôn. Và cái dây đo này các bạn có thể nhìn thấy này, nó đo được lên tới 200 m. Cáp sạc sẵn cho chúng ta củ sạc luôn. Có nhiều thiết bị ấy, nó chỉ cho chúng ta mỗi cáp sạc thôi, củ sạc thì không cho. Bởi vì người ta tận dụng luôn củ sạc điện thoại để sạc. Thì các bạn xem đây, củ sạc này là 5V 2A. Và đây chính là cái thiết bị của chúng ta đây. Sản phẩm này là hàng mới, mình mới đặt mua về các bạn nhé. Đây, hàng mới bóc tem luôn nhá. Quá đẹp luôn, long lanh. Đây các bạn có thể thấy diện mạo của nó đây. Một chiếc màn hình màu và rất nhiều các cái phím bấm. Với những cái máy hiện sóng mà nó có nhiều phím bấm thì cái việc mà sử dụng nó sẽ tiện dụng hơn rất nhiều. Ở phía trên thì các bạn nhìn thấy nó sẽ có hai cái kênh 1 và kênh 2 và có một cái cổng gen là cổng xuất xung ra này. Đây là cổng nối mát này, cổng USB Type-C. USB Type-C có tác dụng đó là sạc pin và lấy dữ liệu. Nó còn có một cần gạt này. Các bạn có thể để trên bàn xem nó tiện hơn. Thông số của nó đây, DPOX180H đây. Cái vàng vàng này nó là cao su các bạn nhé. Đây, cao su mềm, nó chống sốc này. Thì phụ kiện hãng sẽ gồm có hai cái que đo. Và các bạn lưu ý này, que đo này là phải đo được cái tần số 200 MHz. Bởi vì cái máy này là máy đo được 180 MHz. Nên là que đo chúng ta cần phải sử dụng một cái que đo nó phải từ 200 MHz trở lên. Và chúng ta sẽ cắm que đo vào nhé. Rồi, bây giờ mình bật nguồn lên này. Đấy, các bạn thấy chưa? Màn hình màu phốt pho đẹp cực kỳ luôn. Thì trước khi đo thì các bạn cần hiệu chỉnh que đo cho mình. Các bạn sẽ cắm que đo vào cái chân gen, tức là chân phát xung ra. Mặc định thì cái chân phát xung ra này nó sẽ phát xung vuông với cái tần số là 1 kHz. Rồi mình nhấn auto. Các bạn nhấn auto. Đây các bạn nhìn thấy này, cái xung mà nó xuất ra, các bạn nhìn thấy nó hơi méo mó đúng không? Kênh 1 và kênh 2 nó méo mó, kênh 1 là kênh màu vàng và kênh 2 là kênh màu xanh lá này. Thì bây giờ các bạn sẽ chỉnh này, ở trên que đo nó sẽ có một cái lỗ nhỏ nhỏ này. Các bạn sẽ dùng một cái tô vít hai cạnh, các bạn sẽ chọc vào đây và các bạn sẽ vặn làm sao để cho cái sóng của mình nó sẽ vuông nhất. Rồi chỉnh kênh 2. Đấy thì sau khi các bạn mà chỉnh sóng nó đã vuông như thế này rồi là ok, bây giờ chúng ta có thể đo. Bây giờ mình cùng các bạn sẽ tìm hiểu các cái tính năng của cái oscilloscope này xem nó có những cái gì. Mình sẽ vào cái menu này. Trong cái menu này thì các bạn để ý này, cái mục Function Setting thì ở đây nó sẽ có hai cái mục, đó là Calibration, tức là cái hiệu chỉnh, gồm có hiệu chỉnh cái đường baseline này và hiệu chỉnh cái hệ thống này. Thì nếu như mà sau một thời gian sử dụng mà nó bị lệch hoặc là nó bị sai thì các bạn sẽ hiệu chỉnh hai cái này. Thì để hiệu chỉnh hai cái này thì các bạn cần phải bỏ hai que đo này ra. Hai cái que đo này chúng ta phải tháo nó ra, và đồng thời là cáp USB nếu mà chúng ta có cắm vào thì chúng ta cũng phải tháo nó ra thì hiệu chỉnh nó mới chuẩn xác. Đây bây giờ mình sẽ hiệu chỉnh chuẩn lại trước khi mà sẽ tìm hiểu các tính năng của nó nhé. Rồi, mình đã tháo hai que đo rồi thì bây giờ mình sẽ cali để cái baseline này. Bây giờ mình sẽ cali baseline này. Chúng ta sẽ nhấn OK và nhấn OK tiếp. Thì các bạn sẽ chờ một lúc để nó hiệu chỉnh. Đấy, nó hiệu chỉnh xong rồi. Rồi tiếp tục mình sẽ hiệu chỉnh về cái hệ thống này. Nhấn OK để vào. Đây, vào cái System Calibration này. Rồi nhấn OK. Nhấn OK tiếp. Rồi các bạn chờ một lúc, nó đang hiệu chỉnh hệ thống. Các cái hiệu chỉnh này thì các bạn chỉ hiệu chỉnh trong trường hợp mình thấy nó sai khác thôi.
hoặc là để lâu ngày thì các bạn hiệu chỉnh lại thôi, chứ còn chúng ta không phải là lúc nào đo chúng ta cũng hiệu chỉnh cả, chúng ta không cần thiết phải như thế. Rồi, hiệu chỉnh đã xong rồi nhá. Bây giờ mình sẽ cắm hai que đo lại này. Khi mà hiệu chỉnh xong, các bạn cắm que đo vào mà nó chưa hiển thị ra được sóng, mặc dù là đang lấy cái xung mẫu đây, thì các bạn sẽ nhấn auto để nó sẽ tự động dò tìm sóng đẹp nhất, nó hiển thị lên hình ảnh cho chúng ta. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Hai sóng rất đẹp luôn. Và các cái sóng này của kênh 1 và kênh 2, kênh 1 là màu vàng và kênh 2 là màu xanh các bạn nhé. Thì chúng ta có thể điều chỉnh sóng bằng các cái phím điều hướng như này, mũi tên này. Đây, ví dụ mình điều chỉnh này, sang trái sang phải này, lên xuống này, thì các bạn nhìn thấy là đang điều chỉnh của kênh 1. Bởi vì sao? Bởi vì ở trên màn hình ở phía bên phải đây nó ghi chữ CH1, có nghĩa là các cái phím điều hướng này và các cái phím hiệu chỉnh cái độ nhạy dọc này là V cộng và V trừ này, nó sẽ điều chỉnh cho kênh 1. Đây, kênh 1 đây. Giả sử như là mình tăng cái kích thước sóng, có nghĩa là giảm cái độ chia vôn trên một cái vạch. Các bạn nhìn thấy ở trên màn hình nó có các cái ô vạch đúng không ạ? Hiện tại kênh 1 nó đang là 500 mV trên một cái vạch như thế. Bây giờ mình sẽ giảm cái điện áp trên một vạch này đi, thì cái sóng ở kênh 1 nó sẽ tăng lên nhá. Các bạn để ý cái sóng màu vàng này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Sóng màu vàng nó sẽ tăng cao hơn đúng không ạ? Và điện áp ở kênh 1 này nó đang là còn 200 mV. Lúc nãy là mình 500, bây giờ mình chuyển về 500 này. Đấy, nếu như mà mình tăng lên là 1V. Đây, 1V thì các bạn nhìn thấy là hiện tại là khi mà 1V ấy thì cái sóng của nó bị mất. Đấy, nó bị nháy nháy như này, nó không hiển thị lên. Là bởi vì sao? Bởi vì cái trigger là cái mũi tên màu xanh này nó đang không trỏ vào cái sóng màu vàng, tức là kênh số 1 đấy. Thì bây giờ muốn sóng nó dừng lại thì các bạn sẽ điều chỉnh cái T cộng và T trừ, tức là cái trigger cộng và trigger trừ đấy, mình sẽ điều chỉnh xuống dưới này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Điều chỉnh xuống dưới, nó vào trong cái vùng của sóng màu vàng là nó sẽ dừng sóng lại cho chúng ta xem. Nhưng mà nếu mà nó quá thì nó sẽ nháy này. Hoặc đơn giản các bạn chỉ cần nhấn cái nút 50% ở dưới đây. Đây, là nó sẽ tự động căn giữa vào cái sóng đấy. Đấy, bây giờ ví dụ mình điều chỉnh này. Đấy, lên xuống này. Rồi thì bây giờ hiện tại nó đang ở CH1 này là đang điều chỉnh cho kênh 1 đúng không ạ? Bây giờ các bạn muốn điều chỉnh kênh 2, tức là cái màu xanh này, thì các bạn sẽ nhấn cái nút mode OK này. Đấy, thì nó sẽ tự động nó sẽ chuyển sang CH2. Thì lúc này các phím điều hướng nó sẽ điều chỉnh cho kênh 2. Đây mình lên kênh 2 này. Các bạn thấy chưa? Kênh 1 nó đang đứng yên. Đấy, sang trái sang phải. Với sang trái sang phải này thì cả hai kênh cùng di chuyển nhá. Đó. Thì cái việc mà các bạn điều chỉnh như này thì các bạn sẽ làm sao so sánh giữa hai sóng để chúng ta phân tích nó rất tiện dụng. Ví dụ như là bây giờ các bạn để ý này, khi mà các bạn di chuyển lên xuống này, nó tốc độ nó quá nhanh thì các bạn sẽ nhấn cái nút move để nó tốc độ chậm lại, thì các bạn sẽ đặt trùng được hai cái sóng với nhau nhá. Mình nhấn này. Đấy, slow move tức là di chuyển chậm này. Đấy, các bạn thấy không? Thì lúc này là khi mà các bạn di chuyển nó sẽ chậm chạp và nó sẽ trùng được các sóng với nhau để các bạn cân chỉnh cho nó chuẩn. Thì các bạn thấy là hai cái sóng này nó đang trùng với nhau, bởi vì sao? Bởi vì nó cùng một cái nguồn phát xung ra. Các cái thông số ở trên này thì các bạn có thể thấy này, nó thể hiện rất rõ ràng cho chúng ta này. Ví dụ như kênh 1 này, kênh 1 thì cái điện áp chia của một ô đang là đặt là 1V một cái ô này. Còn kênh 2 là 500 mV một ô này. Và cái biểu tượng này, cái biểu tượng này là chính là cái biểu tượng điện áp tín hiệu đầu vào là điện áp một chiều. Đấy. Còn nếu các bạn mà muốn đo cái tín hiệu đầu vào là điện áp xoay chiều thì các bạn sẽ điều chỉnh bằng cách là nhấn CH1 hoặc là CH2, có nghĩa là điều chỉnh riêng cho kênh 1 và kênh 2. Đây các bạn nhấn CH1 nhá. Đấy, CH1 thì nó sẽ hiển thị lên cái menu của CH1 này. Và ở phía này các bạn có thể thấy này, nó sẽ có một cái cột để làm sao để chúng ta điều chỉnh cái độ nhân của cái tín hiệu đầu vào ấy. Thì các bạn lưu ý nhé, cái tín hiệu đầu vào thì nó sẽ phụ thuộc vào cái que đo của chúng ta. Trên que đo của chúng ta thì các bạn thấy là có 1x và 10x. Có những que đo nó là 100x hoặc 1000x, nó tùy theo máy và tùy theo que đo. Thì hiện tại que đo của mình đang là 10x và mình đang để 10x. Thì khi mà để ở 10x ở kênh 1 thì trên cái phần mềm các bạn cũng sẽ điều chỉnh của nó là 10x. Đấy, các bạn nhấn OK để chúng ta sẽ chọn 10x. Rồi chúng ta sẽ vào kênh 1 tiếp để chúng ta sẽ xem có những gì này. Ở đây chính là cái tín hiệu đầu vào này. Hiện tại tín hiệu đầu vào mình đang cài đặt là tín hiệu DC một chiều này. Các bạn có thể cài đặt sang AC này, nhấn OK mode nó sẽ sang AC này. Đây thì các bạn nhìn thấy này, AC thì nó sẽ biểu thị cái biểu tượng như này nhá. Còn điện một chiều thì nó biểu thị cái biểu tượng như này. Đây hiện tại đang tín hiệu đầu vào của kênh 1 là AC này, thì mình nhấn 50% này thì các bạn nhìn thấy là cái đây cái con trỏ ở bên tay trái màu vàng này sẽ trỏ nằm ở phía giữa của cái sóng đấy. Bởi vì cái điện xoay chiều là cái điện nó lên xuống như này.
Đấy thì khi con trỏ bao giờ nó nằm phía giữa. Còn nếu với điện một chiều ấy, đối với điện một chiều thì con trỏ nó sẽ nằm ở phía dưới này. Đây mình sẽ chuyển sang này. DC nhé. Đấy DC này. Thì các bạn nhìn thấy này, 50% này. Đấy thì con trỏ nó sẽ nằm ở phía dưới như này. Rồi bây giờ xem CH1 thì nó tiếp tục có một cái tính năng này cũng khá hay ở trong cái máy hiện sóng như này. Đó là tính năng phân tích phổ FFT. Đấy, phân tích phổ FFT thì các bạn kích hoạt tính năng lên này, ok này, kích hoạt lên này. Thì các bạn thấy là có một cái biểu đồ hình màu đỏ như này. Thì đây là cái phân tích phổ. Thì cái này nó là phân tích chuyên sâu. Các bạn nào mà phân tích chuyên sâu chúng ta có thể sử dụng cái này. Tất nhiên là với cái máy hiện sóng thì phân tích phổ thì nó không phải là chuyên dụng cho phân tích phổ, nên là các bạn cũng chỉ để tham khảo thôi. Tiếp tục là chúng ta sẽ điều chỉnh riêng cái kênh CH1 này. Đây. CH1 thì nó sẽ có một cái H-band, có nghĩa là giới hạn tần số tối đa ở phần cứng các bạn nhé. Nếu như các bạn kích hoạt cái tính năng này lên thì cái thiết bị đo này nó chỉ đo được tối đa là 20 mê thôi. Có nghĩa là cái phần cứng nó giới hạn là 20 mê thôi. Nó sẽ không thể đo được quá 20 mê. Đó. Rồi như tương tự thì CH2 thì cũng như vậy các bạn nhé. Cái nút trigger này là điều chỉnh nhanh cái tín hiệu kích hoạt này. Đấy thì ở đây trong này nó sẽ có các cái chế độ, đó là chế độ kích hoạt tự động này, chế độ kích hoạt một sóng này, có nghĩa là khi nó phát hiện ra sóng cái là nó kích hoạt xong nó tạm dừng luôn. Và cái chế độ kích hoạt thông thường thì bình thường là mình hay để ở cái chế độ là auto là tự động. Rồi thứ hai nữa là kích hoạt theo sườn lên hay là sườn xuống này. Rồi kích hoạt theo kênh 1 này hay là theo kênh 2 thì tùy. Ví dụ mình đang cần đo ở kênh 2 và mình muốn sóng nó kích hoạt theo kênh 2 thì mình chọn kênh 2. Cái HF này chính là cái khử về cái độ nhiễu, bởi vì khi mà chúng ta đo với cái tần số rất cao thì thông thường nó sẽ có cái nhiễu nhất định và chúng ta muốn khử cái nhiễu đấy thì chúng ta có thể sử dụng cái tính năng này. Còn về cái màn hình này các bạn nhìn thấy ở đây, ví dụ kênh 1 nó đang hiển thị về các cái thông số ở trên màn hình là tần số là 1 kHz này, điện áp đỉnh đỉnh là 1,5V này. Kênh 2 là 1 kHz nhưng nó chưa hiển thị về cái điện áp đỉnh đỉnh thì các bạn có thể hiển thị ra màn hình bằng cách nhấn nút min này. Đấy, nhấn này. Và chúng ta sẽ chọn kênh 2 này, chúng ta nhấn OK này và chúng ta sẽ chọn cái VPP này. Đấy, tức là cái V đỉnh đỉnh này. Chúng ta muốn hiển thị cái điện áp nào ra màn hình thì chúng ta sẽ tích chọn vào cái đấy nhé. Đây, mình thoát nó ra này thì các bạn nhìn thấy này, cái điện áp đỉnh đỉnh của kênh 2 nó đã được hiển thị ra đây rồi. Cái nút stop này là dừng hoặc là chạy này, nhấn này thì nó sẽ stop này, là nó sẽ không lấy mẫu xung nữa. Còn nhấn một lần nữa mà nó hiển thị ra răn này là nó đang lấy mẫu xung một cách tự động đây. Cái trigger này đang hiển thị tự động, có nghĩa là lấy xung liên tục đấy. Cái nút shape pitch là cái nút này là nút shape cái hình ảnh. Ví dụ như là mình chụp cái hình ảnh màn hình này thì mình nhấn một lần là nó sẽ chụp cái hình ảnh màn hình này lại này. Còn cái nút shape này cũng là cái nút để lưu lại hình ảnh, nhưng mà nó là shape way, có nghĩa là nó sẽ lưu lại cái dạng sóng này. Đây mình nhấn này, lưu lại dạng sóng. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem là hai cái nút này nó có sự khác biệt gì. Bây giờ các bạn sẽ vào menu này và các bạn sẽ vào cái data browse này, nhấn OK này. Và các bạn sẽ vào picture browse này. Đấy, nhấn OK này. Đây thì cái ảnh này là cái ảnh mà mình vừa lưu này. Các bạn mở lên này thì các bạn nhìn thấy đây là hình ảnh này. Khi mà cái hình ảnh này chúng ta chỉ xem được hình ảnh thôi. Còn các bạn dùng cái phím điều hướng này là chúng ta đang chuyển đổi qua lại giữa các hình ảnh. Bởi vì ở đây các bạn nhìn thấy ở đây nó đang có 3 hình ảnh này. Đấy thì chuyển đổi qua lại thôi. Thì đấy là cái lưu lại hình ảnh là bằng cái nút Shape Pick này. Còn đối với cái nút Shape Way thì đây các bạn sẽ thấy nó có sự khác biệt đây. Chúng ta sẽ vào cái Waveform Browse. Nhấn OK. Thì đây là cái hình ảnh mình vừa với lưu lúc nãy nhá. Nhấn OK này. Đây. Thì với cái hình ảnh như thế này các bạn có thể phân tích xung được luôn. Đây các bạn có thể dùng điều hướng này, các bạn nhìn này. Đấy bây giờ có thể có thể di chuyển xung này. Đấy, xung sóng các bạn có thể di chuyển này. Chúng ta sẽ so sánh này. Bây giờ muốn chuyển sang kênh 1 thì chúng ta nhấn OK. Đấy, chúng ta sẽ di chuyển sang kênh 1 này. Đấy các bạn thấy chưa? Đó. Đấy là cái sự khác nhau giữa cái set pick và set way. Set way có nghĩa là lưu lại hình ảnh xung và chúng ta có thể phân tích được trong quá trình mà chúng ta xem lại. Chúng ta thoát ra và vào menu để xem nó có những cái tính năng gì nữa không nhá. Bây giờ function là đây, vào cái function setting này để thì cái này là độ sáng của sóng này. Color temper có nghĩa là các bạn kích hoạt cái tính năng này thì cái sóng của chúng ta nó sẽ hiển thị nhiệt độ màu này. Cái đường cong option này, tức là nó kết hợp giữa hai kênh
Đây mình chọn cái này cho các bạn xem nhé. Đây, ok này. Thì các bạn nhìn thấy này. Thì hiện tại nó đang kết hợp tín hiệu giữa kênh 1 và kênh 2. Và nó sẽ pha trộn lại với nhau để nó tạo thành một cái dạng sóng, một cái đường cong. Đấy, và nếu cái này nó cũng là thuộc về cái phân tích chuyên sâu. Các bạn làm chuyên sâu thì các bạn sẽ tham khảo về cái này thôi. Đây. Rồi tiếp tục mình sẽ vào cái Auto Bank. Auto Bank là cái giới hạn về cái tần số nhá. Rồi các bạn muốn chọn thì nó sẽ có 6 mức. Đấy, ví dụ mức 1 này, nhấn ok này. Rồi thì các bạn thoát ra màn hình nhá. Thì các bạn thấy là nó hiển thị chữ Auto Bank là 1.2 mê, có nghĩa là nó đo tự động nhưng mà nó sẽ giới hạn ở cái tần số là 1.2 mê. Thì nó có 6 mức mà các bạn có thể chọn các cái mức khác nhau. Cái mức số 6 là cái mức mà thấp nhất này. Đây thì nó giới hạn có 37,5 kHz thôi. Thì cái này tùy theo cái mục đích sử dụng mà chúng ta sẽ sử dụng cái tính năng như thế này. Rồi xem system xem nó có những cái gì không. Đây, cái này là hiển thị lưới này. Rồi cái độ sáng mờ của cái xung này. Set current configuration, có nghĩa là các bạn sẽ lưu lại cái cấu hình hiện tại là lưu lại. Và khi mà các bạn lưu lại rồi thì khi mà các bạn tắt máy và bật lại máy thì nó tự động loát lại cái cấu hình mà mình đã lưu. Đang quay dở thì hết pin các bạn. Khi hết pin thì các bạn chỉ cần cắm cái sạc vào chân Type C này thôi. Thì cái đèn nguồn ở cái nút nguồn này sáng màu đỏ này, các bạn nhìn thấy sáng màu đỏ này. Khi nào nó chuyển sang màu xanh là nó đầy. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ tìm hiểu các cái tính năng của nó nhé. Chúng ta tiếp tục vào cái menu này. Và chúng ta sẽ vào cái con trỏ này. Con trỏ này dùng để phân tích cũng khá hay này. Rồi các bạn sẽ nhấn ok và chúng ta sẽ kích hoạt cái con trỏ dọc này, kích hoạt con trỏ ngang này. Rồi chúng ta ra ngoài. Thì các bạn nhìn thấy hiện tại bây giờ mình đang có hai cái sóng của kênh 1 và kênh 2 đây. Và con trỏ thì chính là những cái đường nét đứt dọc và nét đứt ngang màu xanh lá đây nhá. Thì đây người ta gọi là con trỏ. Giả sử nhá, bây giờ mình sẽ phân tích cái kênh số 1 đi. Đấy, kênh số 1 là kênh màu vàng đi. Đây thì mình sẽ di chuyển con trỏ vào cái đỉnh của thứ nhất này, đỉnh đây và đỉnh đây, tức là nó một chu kỳ đấy. Các bạn thấy là cái con trỏ mà nó di chuyển nhanh quá mà nó không vào đỉnh ấy thì các bạn nhấn cái nút mu này để nó chuyển động chậm lại. Thì lúc này là chúng ta sẽ căn vào đỉnh được rồi. Và chúng ta sẽ chuyển sang cái con trỏ số 2. Đấy là chúng ta nhấn nút auto, chữ S này nó chuyển sang dưới này. Thì chúng ta sẽ điều chỉnh được cái con trỏ ở phía phải này. Rồi, mình sẽ di chuyển vào cái đỉnh này. Đó. Đây mình vào đỉnh đây. Đây. Sau khi mà di chuyển thì mình đã căn vào hai cái đỉnh. Đấy, đỉnh thứ nhất và đỉnh thứ hai của cái xung kênh số 1 là kênh màu vàng đấy. Thì các bạn nhìn thấy này, tần số nó đang hiển thị cái tần số ở đây là 1 kHz. Thì tương ứng với kênh số 1 nó cũng đang là tần số 1 kHz. Đấy. Và cái thời gian là 1 ms này. Rồi, tiếp tục mình sẽ di chuyển con trỏ ngang này để chúng ta sẽ đo cái điện áp đỉnh đỉnh nhá. Bây giờ mình sẽ đo cái điện áp đỉnh đỉnh này lên kênh số 1 nhá. Đấy, di chuyển chậm lại này. Rồi chuyển sang để di chuyển con trỏ phía trên này. Rồi, thì các bạn nhìn thấy này, cái điện áp đỉnh đỉnh của kênh số 1 đang là 156 mV. Thì tương ứng thực tế nó đang hiển thị đây là 156, 158 gì đấy. Nó có cái độ nhiễu nên nó nhảy số này. Như vậy là với cái con trỏ này các bạn có thể phân tích một cái xung bằng cái con trỏ này để chúng ta biết được tần số là 1 này, thời gian là 2 và điện áp đỉnh đỉnh các thứ là chúng ta đều biết được nhá. Cap output này thì cái này nó cũng khá hay để chúng ta phân tích này. Đây nó có cái thang chia vạch về điện áp này để chúng ta cũng dùng để phân tích, cái này để dùng để phân tích các bạn nhé. Các bạn có thể tìm hiểu thêm nhé. Cái nút OR này là cái nút để hiệu chỉnh tất cả về giữa, ví dụ nó bị lệch thì các bạn chỉ cần nhấn này. Đấy thì lập tức là các cái con trỏ ngang này nó sẽ chỉnh về giữa hết này. Ở đây nó có một cái tính năng, đó là cái tính năng zoom để các bạn phân tích sóng cũng khá hay. Ví dụ như sóng mà nó nhỏ quá thì các bạn dùng cái tính năng zoom này, nhấn zoom này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Nhấn zoom cái thì nó sẽ hiển thị lên. Thì cái hàng phía trên là cái sóng thực tế các bạn nhé. Hàng phía trên là sóng thực tế. Còn cái hàng phía dưới này là sóng nó đã phóng đại lên rồi. Các bạn nhìn thấy ví dụ nó đang phóng đại một cái khoảng từ đây đến đây. Thì cái sóng phía dưới nó đang phóng đại rất to này. Trong trường hợp mà cái sóng của bạn nó nhỏ li ti các bạn không nhìn được thì các bạn sử dụng cái tính năng zoom này cực kỳ hữu ích này. Và các bạn có thể zoom to zoom nhỏ bằng cái H cộng và H trừ đây. Đấy. Đây phóng to này, nhỏ này, phóng to này. Đấy các bạn thấy chưa? Rất tiện đúng không ạ?
Đây mình sẽ cho các bạn thấy cái màn hình phốt pho nó có ý nghĩa cực kỳ quan trọng đối với các thiết bị đo dùng để hiển thị kết quả này. 180H trang bị màn hình phốt pho. Còn cái con này là ADS 1013D thì màn hình digital thông thường thôi. Thì bây giờ nhá, mình đều lấy nguồn tín hiệu từ cái con 180H này. Cái con này cũng lấy tín hiệu từ đây ra nhá. Đây này, hai que mình cắm vào đây rồi. Thì các bạn nhìn thấy đây là đang là sóng vuông này. Sóng vuông và mình đang phát với cái tần số là 1 kHz. Thì các bạn nhìn thấy với cái con 180H đây cũng đo được cái tần số là 1 kHz, nhưng mà các bạn nhìn thấy cái sóng vuông của nó không có cái đường dọc xuống như này. Nhưng mà đối với cái con 1013 này là nó có cái đường dọc xuống rất rõ ràng như này, đúng không ạ? Này các bạn nhìn thấy chưa? Cái đường dọc xuống này. Nhưng còn có cái con này, đây 180H này, cái đường dọc xuống nó rất nhỏ này, các bạn nhìn thấy này, cái đường dọc xuống nó rất nhỏ nhá. Đấy, nó mờ đấy, nó mờ luôn. Đấy, bởi vì sao? Cái đường đấy là cái đường nó không có mang cái tín hiệu năng lượng gì cả, nên là nó nằm mờ đi. Thì với cái màn hình phốt pho như này thì khi mà chúng ta sử dụng, chúng ta quan sát đấy, nó sẽ tiện và để chúng ta phân tích kết quả hơn rất nhiều. Bây giờ mình sẽ chuyển sang một cái xung khác này để các bạn nhìn thấy rõ hơn cái tính chất của cái màn hình phốt pho nó như thế nào. Đây, ví dụ như là cái xung quả đào đây. Thì các bạn nhìn thấy này, đối với cái màn hình digital thông thường này thì nó rõ nét, gần như là các cái đường nó đều rõ nét. Nhưng mà với màn hình phốt pho, những cái nào mà tín hiệu nó yếu hoặc là gần như nó không mang năng lượng ấy, thì cái đường nét của nó sẽ nhỏ và nó mờ dần đi. Tức là nó thể hiện rất rõ và rất chân thực, trực quan cái tín hiệu mà nó đo được. Bây giờ mình sẽ cho một cái, đây các bạn nhìn thấy đây, cái này là nhìn cũng khá rõ này. Đây này, cái sóng nhọn này, cái sóng nhọn này thì các bạn nhìn thấy với màn hình thông thường này, sóng nhọn thì nó nét nó đều nhau đúng không? Nhưng mà với màn hình phốt pho này, các bạn nhìn thấy chưa? Cái tín hiệu mà sóng xung nó nhọn lên ấy thì cái đầu nhọn của nó tín hiệu rất yếu nên là nó sẽ mờ và nhỏ dần đi. Nhưng mà phía dưới này, cái tín hiệu nó mạnh, tức là cái năng lượng xung của nó mạnh thì nó sẽ thể hiện là nét đậm hơn. Tức là với màn hình phốt pho các bạn có thể nhìn thấy cái tín hiệu của nó thể hiện thông qua đậm nhạt đấy, và dày hay nhỏ. Đây, cái xung nhọn này thế này, đây các bạn nhìn thấy đây, cái xung dày này. Nó khác biệt hoàn toàn với màn hình thông thường đúng không ạ? Màn hình thông thường nó đều xung hết, nhưng mà cái xung nhọn này. Đấy, bên trên này nhọn mà nhỏ, xong rồi mờ dần. Nhưng mà nó sẽ không thể hiện rõ cái đường mà thẳng đứng lên như này, bởi vì cái thẳng đứng lên nó không có ý nghĩa gì cả. Nó vẫn có một cái đường mờ nhá, nó vẫn thể hiện một cái đường mờ. Đấy, các bạn thấy không? Đấy là cái sự khác biệt giữa màn hình phốt pho và màn hình digital thông thường. Trong các oscilloscope cao cấp thì hầu hết người ta đều trang bị cái màn hình phốt pho này các bạn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ cùng các bạn đo cái xung của cái mạch điều khiển này nhá. Chúng ta sẽ xem xung của nó là bao nhiêu. Auto lại nhá. Đây các bạn nhìn thấy này. Đây nó là cái xung của con thạch anh của cái mạch này. Nó đang là cái xung sin. Và cái tần số của con thạch anh này đúng là 12 MHz đây. Đấy, nó đo chuẩn luôn. Cái xung này thì có vẻ nó hơi méo bởi vì nó có mạch nó đang hoạt động nên có cái độ nhiễu một chút. Rồi tiếp theo mình sẽ đo cái xung của điện áp lưới nhá. Điện áp xoay chiều này thì các bạn lưu ý là với những cái điện áp cao thì mình khuyên các bạn là nên đặt ở cái thang đo 10x. Kể cả điện áp thấp nhưng mà các bạn đo với cái tần số cao từ 5 MHz trở lên thì các bạn phải đặt ở cái thang đo là 10x các bạn nhé. Bởi vì nếu như các bạn mà đặt cái thang đo 1x ấy, với cái tần số cao ấy mà bên trong cái que đo, tức là cái dây của que đo như này, nó sẽ có một cái điện dung nhất định dẫn đến là nó sẽ sai số khi mà hoạt động với cái tần số cao. Và khi các bạn đặt 10x này thì trong cái phần mềm, tức là trên máy này các bạn cũng phải cài đặt là 10x. Ví dụ mình đang đo ở kênh số 1 này thì các bạn sẽ vào kênh số 1 và các bạn sẽ chọn vào 10x ở đây. Nếu mà các bạn chọn 100x thì các bạn sẽ đặt là 100x. Bây giờ mình đang chọn 10x nhá. Ok. Rồi. Ở đây là mình sẽ đặt về đo xoay chiều đi. Kênh số 1 cũng là đo xoay chiều thì mình sẽ chọn là DC sang AC. Rồi AC đây rồi. Thì các bạn nhìn thấy kênh số 1 đang đo xoay chiều này và thang đo là 10x. Và bây giờ mình sẽ bật lên nhá, bật nguồn lên này. Đấy. Mình đang cấp điện này và mình sẽ ấn auto này. Thì các bạn lưu ý khi mà các bạn đo với cái điện áp cao như này, các bạn không được sờ vào những cái ví dụ như là cái vỏ kim loại của que đo này, nó rất nguy hiểm nhá. Đó. Thì các bạn nhìn thấy đây, đây tần số sóng sin của điện lưới này rất đẹp luôn. Tần số là 50,18 Hz. Đấy, 50,18 Hz. Và cái điện áp đỉnh của cái điện áp lưới là
536V. Đối với điện áp lưới thì cái điện áp đỉnh max của nó là rơi vào khoảng 620V. Thì các bạn nhìn thấy ở đây nó đang điện áp đỉnh là 536V. Bây giờ mình sẽ cùng các bạn test cái khả năng phát xung của cái con 180H này. Mình sẽ sử dụng cái con ADS 1013D này để mình đo. Bây giờ mình sẽ kẹp cái que đo vào cái chân gen này. Và cái chân âm này thì chúng ta sẽ kẹp vào cái chân mát. Thì cái thiết kế lấy cái xung ra bằng cái kẹp này nó khá tiện. Rồi bây giờ mình sẽ bấm vào nút gen để chúng ta phát xung này. Bây giờ mình đang phát xung vuông với cái tần số là 1 kHz này. Auto để lấy xung này. Các bạn nhìn thấy chưa? Xung rất đẹp luôn. 1 kHz này. Đây tần số 1 kHz đây. Ok, bây giờ mình sẽ xem nó có bao nhiêu xung nhá. Xung vuông này, xung sin này, không có xung à. Rồi xung đồi núi này, nhiễu này, xung cháy đào này, xung nhọn này, nghiêng này, cũng khá nhiều xung đấy các bạn ạ. Đây xung bậc thang này, xung xiên này, xiên phải xiên trái này, rồi thung tam giác này. Ok, các bạn có thể thấy là nó khá nhiều xung. Bây giờ mình đang phát ở với cái tần số là 1 kHz. Bây giờ mình sẽ cùng các bạn xem là con này nó sẽ tối đa bao nhiêu. Tối đa phát được bao nhiêu. Ồ, tối đa được có 10 mê à? Tối đa được 10 mê các bạn ạ. Tối đa được 10 mê. Xem nào. Đúng rồi, tối đa chỉ có được 10 mê thôi. Cái này mình phát hiện ra một cái, đó là cái xung mà đầu ra ấy, mình bấm vào gen này, xung đầu ra ấy thì nó không phải là 10 mê cho tất cả cái dạng xung. Đó. Đối với cái dạng xung sin, đây xung sin đây. Đây sóng sin đây nhá, thì cái tần số của nó có thể lên tới 20 mê các bạn nhá. Đây này, tần số của sóng sin sẽ lên tới 20 mê. Đấy, 20 mê chứ không phải là 10 mê. Nhưng mà đối với sóng khác, ví dụ như sóng vuông này, đấy sóng vuông nhá, đây sóng vuông đâu, hoặc là các sóng khác cũng vậy thôi, thì tần số của nó chỉ tối đa là 10 mê thôi. Đấy các bạn thấy không, không thể tăng lên nữa, chỉ tối đa là 10 mê. 20 mê này, ok. Và bây giờ mình auto này. Các bạn nhìn thấy chưa, sóng sin thì rất đẹp luôn. Sóng sin khi mà nó phát ra ấy, 20 mê nó đo cũng rất đẹp luôn. Đây này, 20 mê này. Đấy, 20 mê sóng rất đẹp luôn. Nhưng mà các cái dòng sóng khác, ví dụ sóng vuông này, ví dụ phát sóng vuông mà lên 10 mê là nó bị hơi méo. Đây sóng vuông nhá, đây sóng vuông đây. Đây sóng vuông đây. Ok này. Đấy các bạn nhìn thấy chưa, auto lại nhá. Tức là sóng khác khi mà phát với cái tần số cao thì các bạn nhìn thấy nó không được đẹp đẽ cho lắm. Đây là sóng vuông nhưng trông nó hơi méo mó. Đó. Còn sóng sin thì rất ok. Đây mình thử phát cái sóng vuông nhưng mà với cái tần số khoảng 1 mê thôi xem như nào. 1 mê nhá, đây là 1 mê này. Ok. Đây sóng vuông 1 mê thì các bạn nhìn thấy là 1 mê trở xuống thì trông cũng còn được. Còn nếu như mà khoảng trên 1 mê, từ 1 cho đến 10 mê ấy, thì nó sẽ bị méo. Tuy nhiên với cái máy hiện sóng như thế này thì cái tính năng chính đó là đo sóng chứ không phải là phát xung sóng ra ngoài. Nên là với cái tính năng mà phát xung sóng ra ngoài này thì các bạn cũng chỉ dùng để tham khảo thôi. Còn cái mục đích chính của mình mua cái này về là để đo sóng và để sửa chữa chứ không phải là dùng để phát sóng. Còn nếu như mà mình muốn phát sóng thì các bạn nên mua những cái máy phát sóng chuyên dụng thì nó sẽ tốt hơn. Rồi, bây giờ mình sẽ tháo ra cho các bạn xem bên trong cái máy hiện sóng này nó có cái gì nhá. May là nó dễ tháo đấy các bạn ạ. Đây, bên trong đây. Đây là cục pin này các bạn này. Pin của nó là 3,7V 11,1Wh 3000mAh. Cái khoảng trống này thì các bạn có khả năng sẽ độ thêm được một cái pin nó to hơn một chút. Đây. Đây là cái cao su này. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Ui giời, cái mạch bên trong của nó ngon lành cành đào thế nhỉ. Đấy. Quá ngon luôn. Đây nó có một cái cáp đi xuống dưới, khả năng đây là cái cáp về màn hình. Cáp xuống màn hình. Đây các bạn có thể nhìn thấy đây. Cái mạch của nó cực kỳ xịn sò luôn các bạn nhé.
rất nhiều linh kiện. Một cái oscilloscope mà nó tích hợp nhỏ gọn và tất cả cái linh kiện nó cũng rất nhỏ gọn luôn. Ở đây các bạn có thể nhìn thấy ở đây nó sử dụng một con FPGA để xử lý các cái tín hiệu đầu vào. Thì tín hiệu đầu vào nó sẽ đi qua hai cái cổng như này và nó sẽ đi qua hai cái khối. Các khối này thì nó có các cái con khuếch đại với cái độ nhiễu rất thấp. Đây các bạn nhìn thấy con khuếch đại này là RS622 này. Và ở đây nó sẽ có một cái con HC4051. Cái con này nó là xử lý các cái tín hiệu đầu vào analog để nó chuyển mạch. Tức là con này nó chuyển mạch về cái tín hiệu analog này. Đấy, và nó điều khiển cái dơ le các thứ này để nó tự động để lấy cái mẫu xung, tức là tự động lấy cái sóng xung đẹp nhất đấy. Sau đó là các cái khối này nó sẽ đi qua hai con này. Hai con này thì nó bị xóa số, mình không rõ là con nào nữa. Và hai con này nó sẽ truyền tín hiệu vào con này là con FPGA. Nếu các bạn nào mà học về điện tử thì các bạn biết được con FPGA là một con vi xử lý cho ra cái tốc độ xử lý cực kỳ nhanh. Bởi vì cái máy hiện sóng này nó đo lên tới 180 MHz nên cần phải tốc độ xử lý rất nhanh. Và dòng chip FPGA là cái dòng chip phù hợp nhất để xử lý với tốc độ cao. Sau khi mà xử lý xong các cái tín hiệu thì nó sẽ đẩy qua một cái con vi xử lý ARM F1C100S này. Thì con này nó sẽ xử lý và nó sẽ hiển thị lên hình ảnh trên màn hình này. Và cái chương trình của nó sẽ được nạp vào cái con Winboard này các bạn nhé. Chương trình này, lập trình, cái sư lập trình là người ta sẽ nạp cái chương trình vào đây. Còn con này là con quản lý nguồn và sạc pin này. Con FPGA này nó cũng sẽ tạo ra các cái xung đầu ra và nó sẽ kích ra cái chân đầu ra, chân ken như này. Linh kiện của nó đều là linh kiện xịn sò hết, bởi vì cái việc mà dùng cho các cái thiết bị đo ấy, thì cần phải linh kiện xịn sò là một này. Thứ hai là linh kiện có cái độ chính xác cao. Chứ nếu mà linh kiện mà cái độ chính xác nó thấp ấy, thì cái việc đo nó sẽ có sai số. Các bạn hình dung các cái con điện trở này thì thông thường con điện trở mà thông dụng ấy thì nó có sai số từ 5 đến 10%. Nhưng mà với những cái linh kiện mà dùng cho các cái thiết bị đo như này thì nó chỉ sai số khoảng 1% thôi. Đấy là cái độ chính xác cao dùng cho các thiết bị đo. Các bạn thấy đây nào, một cái máy hiện sóng rất nhỏ gọn như thế này thôi mà nó có quá nhiều tính năng. Mình mà nói đầy đủ các tính năng thì chắc cả đêm không hết. Tuy nhiên nó cũng có một số các cái nhược điểm nhỏ. Ví dụ như là cái màn hình này thì nó cũng tương đối nhỏ. Tất nhiên là nó mini thì màn hình nó phải nhỏ rồi, nên là có thể nó sẽ khó xem đối với các cái cụ già. Thứ hai nữa là cái pin của nó thì nó cũng không thực sự được lâu lắm. Nếu mà các bạn đo cả ngày thì các bạn sẽ phải cắm sạc pin. Đấy, còn bình thường nếu mà sửa chữa bình thường thì cái pin này thoải mái đáp ứng rồi. Nhưng lúc nãy mình quay video thì đang quay thì nó cũng hết pin, là phải dừng một lúc để sạc pin. Và cái thứ ba nữa là mình thấy là hai kênh nhưng mà nó vẫn chung cái dây mát, có nghĩa là kênh 1, kênh 2, hai cái dây mát nó đang chung nhau. Do đó khi mà các bạn mà đo hai cái tín hiệu khác nhau mà có cái sự chênh lệch điện áp ở dây mát thì các bạn sẽ không đo được hoặc là sẽ làm cháy máy. Do đó tuyệt đối các bạn không đo cái tín hiệu mà nó có sự chênh lệch điện áp giữa hai dây mát với nhau. Thì hầu hết các cái máy hiện sóng nhỏ mini này họ đều thiết kế dây mát chung như vậy. Còn cái máy cao cấp hơn thì kênh nào nó tách biệt ra kênh đấy thì đo nó thích hơn. Thì đấy là một số cái nhược điểm nhỏ nhỏ như thế thôi. Tuy nhiên với các cái tính năng cũng như là cái giá tiền nó mang lại thì thực sự là cái này rất đáng đồng tiền bát gạo. Ngày trước thì mình học đại học nhìn những cái máy hiện sóng thích lắm. Ao ước có được một cái máy hiện sóng đấy, nhưng mà ngày xưa thì cái máy hiện sóng nó cũ và nó to đùng gần như một cái tivi ấy. Thế nhưng mà bây giờ các bạn nhìn thấy nó nhỏ gọn như này, các bạn có thể là mang đi rất tiện dụng mà không cần phải cắm điện, bởi vì nó có tích hợp pin bên trong này rồi. Mà hai nữa là cái tính năng của nó quá trời tính năng luôn, mà nó có những cái tính năng mà những cái máy hiện sóng cũ nó không có. Thì các bạn thấy thế nào? Với cái máy hiện sóng này nó có thể thay thế được các cái máy hiện sóng đời cũ hay không? Và các máy hiện sóng đời cũ đã đến tuổi nghỉ hưu chưa? Các bạn hãy bình luận dưới phần video nhé. Nếu các bạn nào muốn mua cái máy hiện sóng này, các bạn có thể đặt mua theo cái link mình để ở trong cái phần mô tả video. Bởi vì mình cũng mua theo cái link đấy. Ok, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.